Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 174, Thạch Hạo đã cùng với Đế Sung chiếm một trận hết sức mãn nhãn, khiến người xem đứng ngồi không yên. Tiếp theo, sang tập 175, mở đầu bộ phim, chúng ta cùng trở lại với hình ảnh những bậc đá ở nơi cửa vào của 3.000 châu. Lần này, Thạch Hạo đã quyết định chọn nơi đây làm nơi để tu luyện. Rất nhanh, ngồi trên đá ngộ đạo, Thạch Hạo cũng liền bước vào trạng thái nhập định. Nhất thời, xung quanh người anh ấy xuất hiện một luồng ánh sáng không ngừng xoay quanh. Ở giữa trung tâm, nơi trước ngực Thạch Hạo, một đốm lửa nhỏ cũng đang nhen nhóm. Chỉ tích tắc sau, vẫn giống như lần trước, Thạch Hạo lại kéo tới hàng trăm đốm lửa và tụ lại thiêu đốt chính bản thân mình. Ở bên ngoài, chứng kiến Thạch Hạo đang rơi vào trạng thái tu luyện, hỏa diễm cũng không ngừng đi tới và thiêu đốt cơ thể anh ấy, thì mọi người lo lắng. Và quả nhiên, điều họ lo lắng đã lại một lần nữa xảy ra. Không lâu sau, khi Thạch Hạo bị hỏa diễm thiêu đốt, tình huống quỷ biến lại một lần nữa diễn ra. Lần này, xuất hiện trước mắt anh ấy là một luồng lốc xoáy màu đen, bên trong đó có một thân ảnh đeo mặt nạ, trên tay cầm trường thương. Nhìn qua, cái bóng người kia vô cùng quỷ dị. Thấy vậy, bé thỏ giật mình, chỉ tay về phía trước nói, lại xuất hiện thêm một người nữa. Nghe thế, mọi người ánh mắt cũng tập trung vào hai bóng đen quỷ dị ở phía trước. Đồng thời vào lúc đó, pháp trận bao phủ quanh ngộ đạo thạch cũng tỏa sáng, một màu vàng chói lóa cũng hiện ra. Ở vị trí trung tâm, Thạch Hạo hai mắt đang nhắm chặt cũng nhanh chóng mở ra. Ngay sau đó đang ngồi trên ngộ đạo thạch, thân hình anh ấy bất chợt phóng lên trên cao, ánh vàng mang theo kình khí tỏa ra ngập tràn nơi này. Không chần chừ, chiến kích trong tay xuất hiện, Thạch Hạo đã liền giao về phía hai cái bóng đen kia và cùng chúng nó giao chiến. Nhất thời, trong tay ba người, chiến kích đã ầm ầm va chạm, từng tiếng len keng cũng không ngừng vang lên khuấy động nơi này. Thế nhưng, đứng trước hai cái bóng đen kia, Thạch Hạo cũng không thể làm gì. Điều này cũng bởi hai cái bóng đen này có thân pháp cùng sức mạnh cực kỳ giống anh ấy. Trận quyết chiến diễn ra một hồi, trong lúc đó, Thạch Hạo cũng ngộ ra một vài cảm nhận. Bởi thế, anh ấy rốt cuộc cũng có thể đánh tan được hai thân ảnh kia và trở về ngộ đạo thạch tiếp tục tu luyện. Cùng lúc này, ở tại bên ngoài, Đả Thần Thạch cũng lập tức tiến lên. Ngay sau đó, nó liền há mồm và phun ra một cái trận pháp. Nhất thời, khi trận pháp sáng lên, nó liền hình thành một quả cầu bao phủ lấy cơ thể Thạch Hạo để bảo vệ anh ấy trong quá trình ngộ đạo. Còn Thạch Hạo, ở vị trí trung tâm, từ cơ thể anh ấy rất nhanh đã xuất hiện ánh sáng ngày càng rực rỡ. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, bầu trời đột nhiên tối sầm lại, từ phía xa kia lại bất chợt xuất hiện một cái đèn cổ tà dị bay về phía Thạch Hạo. Nhìn nó, mọi người hoảng hốt liền chạy tới, tất cả mọi người đều không biết nó là gì, bởi vậy sắc mặt họ trở nên vô cùng nghiêm trọng. Còn đèn cổ kia, nó thậm chí còn vượt qua cả đại trận mà Đả Thần Thạch đã bố trí. Cứ thế, nó đứng sừng sững trước mặt Thạch Hạo. Giờ khắc đó, tất cả mọi người bảo thuật đã sẵn sàng để trợ giúp Thạch Hạo, thì thanh âm anh ấy đã vang lên nói: "Các ngươi lui lại đi, thứ này tới tìm ta không tự mình động thủ thì sẽ không thể hóa giải được." Nghe thế, mọi người cũng mau chóng thu hồi bảo thuật lại. Thế nhưng, nhìn Thạch Hạo đang bị bao vây bởi hỏa diễm kia, bé thỏ rất muốn ra tay. Tuy nhiên, Thanh Y rất nhanh đã cản nàng lại. Nương theo ánh mắt mọi người nhìn lên, lúc này, ở trên con đường đá tràn đầy hỏa diễm, Thạch Hạo đã liền thi triển bảo thuật. Sau đó, từ trên trời cao xuất hiện một bàn tay chụp xuống và phá nát cái đèn quỷ dị kia, khiến nó có thể biến mất trong hư không. Chứng kiến cảnh tượng vừa rồi, mọi người rốt cuộc cũng thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng, ánh mắt vẫn dõi theo Thạch Hạo vô cùng sát sao. Tuy vậy, lại một lần nữa, cái bóng đen bịt mặt cầm trường thương xuất hiện. Lần này, khí tức có vẻ như còn mạnh hơn trước rất nhiều. Thấy thế, bé thỏ xoay người. Ngay sau đó, cô nàng liền đánh ra một đạo công kích về phía đạo thân ảnh màu đen kia. Tuy nhiên, khi nàng đánh vào, Thạch Hạo lại chịu sự phản chấn khiến mọi người giật mình. Thanh Y vội vàng nói: "Không thể ra tay bậy bạ, đây quá nửa là một loại quy tắc." Nghe vậy, mọi người cũng không manh động nữa. Còn Thạch Hạo gầm lên một tiếng, hàng loạt phù văn thần lực tỏa ra. Ngay sau đó, anh ấy liền lao về phía đạo thân ảnh kia và chiến. Lại một lần nữa, hai người lại va chạm. Sau đó, bảo thuật liền xuất ra và đánh về phía đối thủ. Có thể nói, cái bóng đen kia chẳng khác gì Thạch Hạo. Thế nhưng, cho dù là như vậy, Thạch Hạo sau một thời gian chiến đấu khốc liệt, anh ấy cuối cùng vẫn đánh tan nó. Sau đó, anh ấy cũng tiếp tục tu luyện. Và rốt cuộc, trải qua nhiều lần thử thách để cho hàng ngàn đốm lửa thiêu đốt, Thạch Hạo rốt cuộc cũng đạt được thành quả, một luồng tiên khí đã xuất hiện. Và liệu rằng kết quả của lần đột phá này sẽ như thế nào? Theo dõi kênh ở video tiếp theo để biết thêm chi tiết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo!